AgriDoctor TV, kênh thông tin nông nghiệp tổng hợp. Hôm nay, bác sĩ nông nghiệp sẽ chia sẻ cho các bạn về cách trồng ngò rí bằng hạt đơn giản tại nhà qua video sau đây nhé. Đầu tiên là về điều kiện thích hợp để trồng ngò rí bằng hạt. Điều kiện về đất. Cây ngò rí có thể sống trên các loại đất như đất sét, đất phù sa, nhưng đối với đất phèn nặng, đất luôn bị ẩm ướt thì loại cây này không thể sinh trưởng được. Vì vậy, để cây có thể phát triển tốt thì nên trồng cây trên các loại đất thịt, màu mỡ. Đặc biệt là các loại đất có độ pH từ 5 đến 8, thoát nước tốt, khô ráo. Nếu trồng cây rau mùi bằng hạt trên đất có nhiều đạm sẽ làm giảm mùi thơm đặc trưng của cây. Điều kiện về khí hậu. Cây rau mùi thường mọc tốt ở những nơi có ánh sáng mặt trời, nhưng cây lại không thể sinh trưởng khi nơi đó có thời tiết ẩm, mưa nhiều. Rau mùi là loại cây chịu hạn tốt, nhưng khi cây trổ hoa thì cây không thể chịu gió nóng và khô. Điều kiện về mùa vụ. Ở đồng bằng sông Cửu Long, có thể trồng ngò rí bằng hạt quanh năm, nhưng thời điểm trồng cây tốt nhất là vào cuối mùa mưa hay đầu mùa khô ở các tháng 9, 10 và 11. Bởi các thời kỳ này đất thường khô ráo rất thích hợp cho cây sinh trưởng. Theo cách trồng ngò rí bằng hạt của nhà nông, bạn nên xuống giống sớm để cây cho năng suất cao hơn. Lúc ấy, cây sẽ trổ bông trong tiết trời mát mẻ và sẽ cho ra hoa tạo hạt nhanh chóng nhất. Tiếp theo, ta cùng tìm hiểu về cách chuẩn bị đất trồng ngò rí nhé. Trong các cách trồng ngò rí bằng hạt hiệu quả thì khâu chuẩn bị đất là khâu khá quan trọng. Đất trồng cây ngò rí cần được dọn sạch cỏ hoặc gốc rạ gọn gàng. Cần phải xới đất và phơi đất từ 2 đến 3 ngày trước gieo trồng hạt ngò rí. Không nên xới đất trồng quá nhuyễn để tránh đất bị lèn mặt khi tưới nước gây ảnh hưởng đến hạt. Tiếp đó, bác sĩ nông nghiệp sẽ chia sẻ về chuẩn bị hạt giống trồng ngò rí. Để cách trồng ngò rí bằng hạt thành công từ lần đầu tiên thì nên chuẩn bị mật độ hạt giống từ 30 đến 40 kg một hecta để cây có thể sinh trưởng tốt. Hạt rau mùi thường có vỏ dày, vì vậy cần ngâm hạt trong nước ấm khoảng 24 đến 30 giờ để hạt có thể hút đủ nước. Trước khi ngâm hạt thì cần phải loại bỏ các hạt bị lép, và sau khi ngâm xong thì cần đãi các hạt giống cho hết nhớt rồi để ráo. Kế tiếp, ta cùng tìm hiểu về cách trồng ngò rí bằng hạt hiệu quả nhé. Cần ủ hạt rau mùi khoảng 3 ngày để hạt có thể ra mầm mới thì mới đem gieo xuống đất. Nếu hạt không khô và đảm bảo đủ nước tưới cho hạt sau khi gieo thì có thể trực tiếp gieo hạt ngay sau khi ngâm mà không cần công đoạn ủ. Cách gieo hạt rau mùi hiệu quả đó là xà lan hạt giống trực tiếp lên luống đất chuẩn bị từ trước. Sau đó, sẽ tủ rơm rạ vừa kín đất để tưới nước không làm văng hạt và cũng giữ cho đất luôn ẩm. Không nên tủ rơm quá dày lên đất bởi có thể khiến cho cây ngò rí không mọc lên được. Kế đó, ta cùng tìm hiểu về cách bón phân cho ngò rí nhé. Mọi người cần chú ý cách bón phân cho cây ở từng giai đoạn như phân chuồng, phân lân và phân vôi có thể được bón trực tiếp sau khi xới đất để phân có thể trộn đều vào đất. Phân 16, 16, 8 và phân KCl có thể bón trực tiếp vào đất một ngày trước khi gieo. Phân Nutricop có thể bón vào đất sau khi gieo hạt được 15 ngày và định kỳ bón lại là 15 đến 20 ngày một lần. Phân Trichodoma 100g và phân B52 có thể bón vào đất sau vài ngày gieo trồng hạt. Lưu ý, cần tưới phân thúc khi cây đã có lá bàn nạo trong quá trình chăm sóc cây ngò rí và nên ngưng tưới nước một ngày trước khi tưới phân. Phân cần được ngâm và hòa loãng trước khi tưới đều lên cây để đảm bảo độ ẩm vừa đủ cho đất. Cuối cùng, ta cùng tìm hiểu về cách thu hoạch ngò rí nhé.
Khi thu hoạch ngò rí cần phải nhổ tỉa lá và thân cây ăn dần để lại khoảng cách giữa các cây phù hợp 5 x 5 cm. Trước khi thu hoạch cần ngưng tưới nước 1 tuần. Thời điểm cây có 2/3 số trái đã bắt đầu chuyển sang màu nâu vàng hay nâu và có mùi thơm. Lúc này cần tiến hành thu hoạch trước khi trái của cây bị rụng hết. Ngoài ra, cần thu hoạch ngò rí vào buổi sáng sớm bởi lúc này độ ẩm không khí khá cao sẽ giúp hạt của cây không bị bung ra. Agri Doctor TV xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Chúng tôi mong tiếp tục nhận được sự đón nhận của các bạn trong những video tiếp theo.